ta mà mà ít lang con ít ta con nào mà po mà ta po mà ta ia mà lên mà po mà ta ta mà đi mà con mà đi mà ta lẹ cho họ con đi cho muộn nữa thấy muộn nữa thôi xem mặc chi mà cùng đo lên này,
มื่อไปแอ้งชีเขาพลางไหมฮะทีเฉยมันก้อยนั่งไงมันก้อยมือเป้านั่งไงหัวแล้วนะไปซีนี่จ้ะสามนั่งไงมันมีอะไรที่เนาะ